Billy Milligan, tên khai sinh là William Stanley Morrison, được sinh vào ngày 14 tháng 2 năm 1955 tại Miami Beach, bang Florida, Hoa Kỳ. Hắn ta là con trai của cặp đôi Dorothy Pauline Sands và Johnny Morrison. Mẹ của Milligan, bà Dorothy, sống ở Ohio với người chồng đầu tiên. Sau đó, hai vợ chồng ly hôn và Dorothy chuyển đến Miami, sinh sống bằng nghề ca sĩ. Tại Miami, bà sống với John Morrison. Ngoài Billy Milligan, Dorothy và Morrison còn có với nhau hai người con khác, một người con trai tên là Jim, sinh năm 1953, và một người con gái tên Kathy Jo, sinh năm 1956. Morrison phải vật lộn với cuộc sống khi phải làm cha của 3 đứa con. Việc chi trả các chi phí y tế khiến Morrison cảm thấy mệt mỏi. Ông ta bắt đầu vay mượn, đánh bạc và uống rượu. Morrison phải nhập viện vì ngộ độc rượu và trầm cảm vào năm 1958. Ông ta bắt đầu có ý định tự sát. Có lần, bà Dorothy thấy ông ta nằm gục trên bàn cùng với chai rượu whisky và một lọ thuốc ngủ rỗng trên sàn. Sau cùng, vào tháng 1 năm 1959, Morrison tự sát thành công, chết do ngộ độc khí CO. Sau đó, Dorothy mang theo 3 đứa con rời khỏi Miami, quay trở về Ohio. Tại Ohio, bà tái hôn với người chồng cũ. Cuộc hôn nhân này chỉ kéo dài khoảng 1 năm. Năm 1962, Dorothy gặp Chalmer Milligan. Chalmer đã có một đời vợ tên Bernice và có chung một cô con gái tên Charlotte với người vợ cũ. Charlotte cùng tuổi với Billy. Dorothy và Chalmer kết hôn tại Ohio vào tháng 10 năm 1963. Chalmer đã nhận các con của Dorothy làm con nuôi và đổi họ 3 đứa con nuôi từ Morrison thành Milligan một cách hợp pháp. Năm 1975, Milligan bị bắt giam tại nhà tù Lebanon ở Ohio vì tội hiếp dâm và cướp có vũ trang. Hắn ta được tạm tha vào đầu năm 1977. Tháng 10 năm 1977, Milligan tiếp tục bị bắt vì cưỡng hiếp 3 nữ sinh trong khuôn viên Đại học tiểu bang Ohio. Hắn ta bị một nạn nhân phát hiện danh tính từ những bức ảnh mà cảnh sát cung cấp, cũng như dấu vân tay để lại từ ô tô của một nạn nhân khác. Milligan đã sử dụng súng trong khi gây án, và vài khẩu súng cũng được tìm thấy khi khám xét nơi ở của hắn ta. Vì vậy, Milligan đã vi phạm lệnh tạm tha từ vụ án trước đó. Milligan bị truy tố 3 tội danh bắt cóc, 3 tội danh cướp có vũ trang và 4 tội danh hiếp dâm. Hắn ta sau đó đã bị đưa tới tòa án tiểu bang Ohio chờ xét xử. Một trong các nạn nhân nói với cảnh sát rằng kẻ hiếp dâm mình nói giọng Đức, nhưng Milligan sinh ra và lớn lên ở Mỹ. Hắn ta cũng không biết nói tiếng Đức. Một nạn nhân khác còn kể rằng kẻ hiếp dâm mang vẻ ngoài hiền lành, tốt bụng, khiến bản thân có mất cảnh giác. 3 vụ hiếp dâm, cướp của xảy ra liên tiếp khiến cả trường đại học bang Ohio nháo nhào. Nhà trường phải cử người bảo vệ các sinh viên, giảng viên nữ trong trường. Khi tên Milligan bị bắt, mọi người đều thở phào nhẹ nhõm. Nhưng có một điều không ai ngờ rằng vụ bắt giữ ấy mở đầu cho hành trình tốn nhiều công sức của cảnh sát, các bác sĩ tâm thần, nhà tâm lý học và các giáo sư đầu ngành. Trong quá trình chuẩn bị bào chữa, Milligan đã trải qua buổi kiểm tra tâm lý của tiến sĩ Willis Driscoll. Vị tiến sĩ này đã chẩn đoán Milligan mắc bệnh tâm thần phân liệt, đặc trưng bởi loạn thần, hoang tưởng và thiếu hụt về mặt nhận thức. Tuy nhiên sau đó, Milligan lại được nhà tâm lý học Dorothy Turner kiểm tra tâm lý. Turner kết luận rằng Milligan mắc bệnh rối loạn đa nhân cách, hay còn gọi là rối loạn nhân dạng phân ly. Tại phiên tòa, Chalmer bị buộc tội đã lạm dụng tình dục Billy Milligan. Các chuyên gia tâm lý cho rằng Billy mắc chứng rối loạn đa nhân cách do bị lạm dụng tình dục và tra tấn bởi cha dượng. Chalmer đã phủ nhận tất cả những cáo buộc và không bị buộc tội. Nguồn cơn của rối loạn đa nhân cách, các chuyên gia được phỏng vấn cho rằng hầu hết người bệnh đều phải chịu sang chấn tinh thần nặng nề trong quá khứ. Trẻ nhỏ là đối tượng dễ bị bạo hành vì chúng không thể chạy trốn hoặc chống lại. Cơ chế tự vệ của con người khiến tâm trí của những đứa trẻ phân mảnh. Chúng cố gắng chạy trốn tâm trí khỏi thực tại, tưởng tượng ra những kịch bản khác nhau trong đầu để tránh phải đối diện với cơn ác mộng trước mắt. Judy Stevenson và Gary Swigert là 2 luật sư công được chỉ định bào chữa cho Milligan. Trong phiên tòa, luật sư của hắn ta đã biện hộ trước tòa rằng
hắn phạm phải tội khi đang mất trí. Các luật sư nói rằng nhân cách Billy Milligan thật không có mặt khi các vụ phạm tội xảy ra. Billy đã ngủ phần lớn thời gian và các tội ác do hai nhân cách Reagan, một kẻ bạo lực, và Adelana, một phụ nữ đồng tính gây ra. Và sau đó, Billy là người đầu tiên được trắng án với lý do rối loạn đa nhân cách. Kết quả này đã gây ra làn sóng tranh cãi dữ dội trong dư luận và cả giới khoa học. Tội ác mà hắn gây ra vẫn khiến nhiều người cảm thấy phẫn nộ, đặc biệt là khi hắn không phải trả giá cho những hành động thiếu nhân tính của mình chỉ vì chứng rối loạn nhân cách chưa được xác định thực hư. Milligan được gửi đến nhiều bệnh viện tâm thần khác nhau, bao gồm bệnh viện tâm thần Athens tại Ohio. Khi trong viện tâm thần, Milligan cho thấy có 10 nhân cách khác nhau trong con người hắn. 10 nhân cách này là những nhân cách được các nhà tâm lý học biết đến rõ ràng nhất. Sau đó, thêm 14 nhân cách đã được phát hiện. 10 nhân cách đầu tiên bao gồm: 1. Billy Milligan, nhân cách chính, 23 tuổi, dành hầu hết thời gian để ngủ. 2. Arthur, một người Anh có học thức và tinh tế, một chuyên gia khoa học và y học với chuyên ngành về huyết học. Hắn thường xuyên kiểm soát cơ thể những lúc cần tư duy trí tuệ. 3. Reagan Vodaskovich, kẻ giữ lòng thù hận. Reagan miêu tả bản thân là người nam tư. Hắn có thể viết và nói tiếng Serbi. Hắn cực kỳ khỏe và thường xuất hiện trong những lúc nguy hiểm. Hắn thừa nhận là kẻ gây ra các vụ cướp nhưng không biết gì về các vụ hãm hiếp. 4. Alan, một kẻ chuyên lừa đảo. Hắn biết chơi trống và vẽ chân dung, thuận tay phải. Đây là nhân cách duy nhất hút thuốc lá. Hắn xuất hiện nhiều nhất so với các nhân cách khác. 5. Tommy, 16 tuổi, thường bị nhầm với Alan. Cậu ta chơi kèn saxophone và là một chuyên gia điện tử, đồng thời cũng là người chuyên vẽ tranh phong cảnh. 6. Danny, một cậu bé 14 tuổi, khá nhút nhát, đặc biệt khi gặp đàn ông. Cậu ta hay vẽ tranh về cuộc sống, nhưng không bao giờ vẽ phong cảnh. 7. David, một cậu bé 8 tuổi, là người giữ những nỗi đau. Cậu bé này hấp thu những nỗi đau của các nhân cách khác. 8. Christine, nhân cách nhỏ tuổi nhất, cô bé 3 tuổi, mắc chứng khó đọc. Tuy nhiên, nhân cách Arthur đã dạy cô bé đọc và viết. Reagan cũng có tình cảm đặc biệt với cô bé này. Christine cũng là một trong 3 nhân cách xuất hiện sớm nhất trong con người của Milligan, được cho là xuất hiện khi hắn 5 tuổi. 9. Christopher, 13 tuổi, anh trai của Christine, biết thổi kèn harmonica. 10. Adelana, một người đồng tính nữ, 19 tuổi, biết nấu ăn và dọn nhà, cũng như biết viết thơ. Adelana là người đã phạm tội hiếp dâm. Milligan được điều trị bởi bác sĩ tâm thần David Core, người đã chẩn đoán thêm 14 nhân cách khác của hắn ta. Đây là những nhân cách bị hai nhân cách Reagan và Arthur đè nén, không cho phép kiểm soát cơ thể vì từng mắc lỗi hay khiến Milligan gặp rắc rối. Những nhân cách này được gọi là The Undesirables, những nhân cách bị ghét bỏ. Bác sĩ David Core muốn điều trị cho Milligan bằng cách hòa trộn, kết hợp tất cả các nhân cách khác thành một. Tuy nhiên sau đó, ông phát hiện ra bản thân Milligan đã có một nhân cách tổng hợp, được gọi là người thầy. Người thầy giúp các nhân cách khác tìm ra năng khiếu của mình và có ký ức về những việc các nhân cách khác đã làm, nhưng lại không thể kiểm soát cơ thể. Người thầy được phát hiện trong một cuộc trò chuyện giữa bác sĩ David Core và nhân cách Reagan. Người thầy được coi là tổng hòa của 23 nhân cách còn lại trong con người Milligan. 14 nhân cách được phát hiện thêm bao gồm: 11. Phil, một kẻ côn đồ nói giọng Brooklyn, từng phạm một số tội nhỏ. 12. Kevin, người từng giúp lên kế hoạch cướp một cửa hàng thuốc. 13. Walter, người Úc, có khả năng xác định phương hướng tuyệt vời, nhưng bị Reagan và Arthur đè nén vì từng giết một con quạ. 14. April, người chỉ suy nghĩ về việc giết cha dượng. Cô gái này từng thuyết phục Reagan giết cha dượng Tramer, nhưng Arthur đã ngăn cản việc đó. 15. Samuel, một người Do Thái. Samuel không được phép kiểm soát cơ thể Milligan do đã đem bán một số bức tranh của các nhân cách khác đã vẽ. 16. Mark, người chuyên lao động chân tay và khá tẻ nhạt, thường chỉ nhìn chằm chằm vào những bức tường khi buồn chán. 17. Steve, người chuyên nhại lại người khác để diễn các trò hài hước.
nhưng việc đó lại khiến Milligan gặp nhiều rắc rối. 18. Lee, người hay chơi khăm và không quan tâm đến hậu quả hành động của mình. 19. Jason, ban đầu là người chuyên giải tỏa áp lực cho đại gia đình nhân cách, nhưng sau đó cũng gây ra nhiều rắc rối. 20. Bobby, luôn mơ mộng được đi phiêu lưu hoặc giải quyết một số cuộc khủng hoảng toàn cầu, nhưng lại không có chí tiến thủ. 21. Sean, 4 tuổi, bị điếc. 22. Martin, một người hậm hĩnh đến từ New York. 23. Timothy, làm việc tại một cửa hàng bán hoa cho đến khi một người đàn ông đồng tính tán tỉnh anh ta. Kể từ sau đó, Timothy không được kiểm soát cơ thể. 24. Người thầy, tổng hòa của 23 nhân cách còn lại, có ký ức về những việc làm các nhân cách khác đã làm. Năm 1986, Milligan đã trốn khỏi viện tâm thần và sống tại Washington. Trong thời gian này, hắn ta lấy bí danh là Christopher Carr và có khả năng đã bắt cóc bạn cùng phòng Michael Madden và giết anh ta. Đây là một trong 2 vụ án giết người mà Milligan bị nghi ngờ là hung thủ. Sau đó, Milligan bị bắt và được đưa trở lại Ohio. Bác sĩ David Core sau đó đã đưa được nhân cách người thầy và kiểm soát cơ thể Milligan vào tháng 5 năm 1978. Năm 1988, các chuyên gia đồng ý rằng các nhân cách trong Milligan đã hợp nhất thành một, và Milligan được thả tự do sau một thập kỷ trong bệnh viện tâm thần. Sau vài năm ở Los Angeles và Las Vegas, Milligan cuối cùng chuyển về Ohio và được em gái hắn ta mua cho một ngôi nhà di động. Milligan qua đời vì bệnh ung thư tại một viện dưỡng lão ở Columbus, Ohio vào ngày 12 tháng 12 năm 2014, thọ 59 tuổi. Hắn đã dành phần còn lại của cuộc đời mình để vẽ tranh. Milligan đã vẽ một số nhân cách trong các bức tranh. Trong tranh, Alan đang ngồi. Đứng ngay bên cạnh Alan, người đang dựa vào cái cột hoặc cái cây là Tommy. Người ló ra từ phía sau, đứng bên cạnh Tommy là Arthur. Người ở trung tâm bức ảnh là Adalana, một người phụ nữ đồng tính đã phạm tội hiếp dâm. Ngồi trên đùi cô ấy là Christine. Đứng cạnh họ là Regan, kẻ ưa bạo lực. Bên cạnh Regan, đứng ở góc bên phải là Kevin. Kevin là nhân cách bị ghét bỏ duy nhất, không thuộc 10 nhân cách chính được vẽ trong bức tranh. Để hiểu thêm về tên tội phạm đầy bí ẩn này, các bạn có thể xem bộ phim tài liệu 24 nhân cách của Billy Milligan do Netflix phát hành năm 2021. Bộ phim gồm 4 tập có đề cập đến việc Milligan thú nhận đã giết cháu gái mình trước khi qua đời và sự liên quan của hắn với 2 vụ giết người khác chưa được giải quyết. Nhấn theo dõi kênh D1699 để xem các kỳ án và các tội ác nổi tiếng khác.